Tiki và Sen Đỏ sẽ sáp nhập với nhau để tạo thành một đối thủ mới đối chọi với Lazada và Shopee. Trong khi Shopee và Lazada đã có tập đoàn mẹ chống lưng, thì Tiki và Sen Đỏ với cơ cấu cổ đông phân mảnh liên tục phải tìm kiếm các vòng gọi vốn để có tiền duy trì hoạt động, mà mức độ đốt tiền vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Và theo trang District Asia, hai trang thương mại điện tử nội địa lớn nhất còn lại trụ trên thị trường là Tiki và Sen Đỏ đã có các cuộc đàm phán để thảo luận về việc sát nhập lại với nhau. Hiện tại thì cả hai bên Tiki và Sen Đỏ đều chưa đưa ra bình luận đối với thông tin trên. Thông thường thì khi quá trình đàm phán nếu có đang diễn ra thì các bên liên quan hiếm khi có phát ngôn về những thông tin rò rỉ, thậm chí là sẽ phủ nhận. Và nếu một phương án sát nhập được đồng thuận thì dễ thấy đây là một điều tốt cho cả hai khi bớt đi được một đối thủ mạnh, đồng thời tạo ra một công ty mới có tiềm lực mạnh mẽ và đủ sức đối đầu với bộ đôi doanh nghiệp là Lazada và Shopee. Vấn đề mấu chốt của các trang thương mại điện tử còn trụ lại gần như chỉ xoay quanh vấn đề tiềm lực tài chính, khi mà các doanh nghiệp này đều đang lỗ rất lớn và sẽ tiếp tục lỗ thêm rất nhiều nữa để duy trì vị trí của mình, bằng không sẽ phải chấp nhận tay trắng trong khi rời cuộc chơi. Và với việc chịu lỗ trên mỗi đơn hàng thì hiện nay thì quy mô giao dịch ngày càng tăng lên thì mức lỗ cùng ngày cũng càng tăng thêm nhiều. Trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2015 thì mức lỗ xấp xỉ 1.000 tỷ đồng một năm của Lazada đã gây kinh ngạc trong ngành, thì giờ đây cả Lazada và đối thủ rất lạ ký là Shopee đều đã đẩy mặt bằng lỗ lên đến 2.000 tỷ đồng một năm. Và nếu như năm 2016 mức lỗ của nhóm Big 4 ngành thương mại điện tử chỉ có 1.700 tỷ thì tính đến năm 2017 đã tăng lên gấp đôi, tức là 34.000 tỷ. Và năm 2018 tiếp tục tăng lên gấp dưới 5.100 tỷ. Và tính đến cuối năm 2018 thì lỗ lũy kế của Tiki là 1.400 tỷ đồng, còn Sen Đỏ thì lỗ gần 1.300 tỷ đồng. Hiện nay thì Lazada được sở hữu toàn bộ bởi Alibaba và Shopee thì được sở hữu toàn bộ bởi Sea. Do vậy hai trang thương mại điện tử này chỉ phải lo vận hành và phát triển thị trường, còn vốn hoạt động đã được tập đoàn công ty mẹ lo. Và như vậy chỉ trong năm 2019 thì Shopee đã được Sea rót thêm gần 2.500 tỷ đồng. Trong khi đó thì Tiki và Sen Đỏ liên tục phải tìm kiếm các vòng gọi vốn để có nguồn tiền để duy trì hoạt động, khi mà mức độ đốt tiền vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại ở các sàn thương mại điện tử này. Và với việc liên tục đón nhận thêm các cổ đông mới thì cơ cấu cổ đông của cả hai đang khá phân mạnh. Và đến cuối tháng 11 năm 2019 thì Sen Đỏ công bố đã huy động được thêm 61 triệu đô la trong vòng gọi vốn Series C. Và sau vòng gọi vốn này thì nhà đầu tư nước ngoài đã nắm giữ 61,1% vốn điều lệ của Sen Đỏ. FPT hiện vẫn là cổ đông lớn nhất bên cạnh các cổ đông lớn nước ngoài gồm có SBI, Benex, Econtech Asia và Daiwa. Mặc dù không công bố rộng rãi, Tiki cũng có 2 lần tăng vốn trong năm 2019 vào tháng 6 và tháng 12. Hai cổ đông chính hiện tại vẫn là VNG 24,6% và JD.com 21,9%. Các cổ đông đáng kể khác Ubiquitous, Cheddar, British, CyberAgent, Citic, Subimoto. Mặc dù vẫn có lỗ rất lớn nhưng giá trị của Sen Đỏ hay Tiki đều tăng lên đáng kể qua mỗi vòng gọi vốn. Và với việc huy động thêm 61 triệu đô la cho 14,6% cổ phần thì định giá của Sen Đỏ đã lên tới là 400 triệu đô la. Và cả hai trang thương mại điện tử này đều được đánh giá là có tiềm năng trở thành kỳ lân công nghệ, tức là startup có định giá trên 1 tỷ đô la Mỹ tiếp theo của Việt Nam sau VNG. Và việc sát nhập nếu được thực hiện có thể ngay lập tức định hình lên một kỳ lân mới ở thương mại điện tử Việt Nam. Những rắc rối khi Sen Đỏ và Tiki sát nhập lại với nhau. Trang tin District Asia mới đây dẫn nguồn tin cho hay hai trang thương mại điện tử lớn nhất Việt Nam là sendor.vn và tiki.vn đang tính chuyện sát nhập lại với nhau. Trong khi đó thì lãnh đạo của hai trang này từ chối bình luận về thông tin trên. Thông tin trên xuất hiện trong bối cảnh Tiki.vn vẫn đang cần vốn để phát triển thêm. Tháng 3 năm 2019 thì Tiki đã gọi vốn được 75 triệu đô la Mỹ dẫn dắt bởi Northstar Group. Tuy nhiên thì công ty này vẫn tiếp tục các vòng gọi vốn khác và được cho là lên đến 100 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó vào cuối năm 2019 thì thị trường vốn dành cho các công ty khởi nghiệp toàn cầu đang bị ảnh hưởng bởi nặng nề
sau các thương vụ đầu tư tăng trưởng nóng của quỹ Vision mà chống lưng là SoftBank ở Nhật Bản. Theo ông Joshua Augusta, một giám đốc tại Madrid Capital Indonesia cho rằng rất khó để gọi vốn trong thời gian này, đặc biệt là đối với những doanh nghiệp mới khởi nghiệp ở khu vực Đông Nam Á sau sự sụp đổ của đế chế WeWork, nền tảng văn phòng dùng chung. Trước đó thì ông Rafael Prin thuộc quỹ Golden West Venture dự đoán rằng các công ty công nghệ có thể huy động vốn trước quý 3 năm 2020, sau đó thì sẽ rất khó khăn. Ông Prin dự đoán các khoản đầu tư của Mỹ sẽ đổ vào các doanh nghiệp một cách có chọn lọc và chủ yếu vào giai đoạn phát triển cuối cùng của vòng đời các doanh nghiệp khởi nghiệp. Các quỹ này sẽ không mặn mà với các công ty khởi nghiệp hướng đến người tiêu dùng, điển hình như là các trang thương mại điện tử, vị này chia sẻ. Giờ đây, sau tác động kinh tế của dịch bệnh Corona, theo Ngân hàng Thế giới WB, ước tính có thể làm thiệt hại hơn đến 3.000 tỷ đô la Mỹ và việc gọi vốn cho các doanh nghiệp công nghệ càng khó khăn hơn. Tiki nhiều khả năng sẽ không phải là trường hợp ngoại lệ duy nhất. Trong khi đó, thì Sendor vừa nhận được khoản đầu tư 61 triệu đô la Mỹ từ năm ngoái, và đây cũng là sàn thương mại điện tử Việt Nam duy nhất có giấy phép thanh toán trung gian tính đến thời điểm hiện tại. Và việc hợp tác là hoàn toàn có thể do thị trường thương mại điện tử Việt Nam đang bị áp đảo bởi Shopee Singapore và Lazada Trung Quốc. Nguồn tin của phóng viên cho biết thì Shopee năm ngoái đã xử lý 1 triệu đơn hàng giao mỗi ngày, Lazada là 700.000 đơn, Sendor.vn, Tiki.vn dao động ở mức từ 500.000 đến 600.000 đơn một ngày. Và bên cạnh đó thì các đơn vị này liên tục được tăng vốn từ công ty mẹ. Năm 2017 thì Alibaba đã rót thêm 2 tỷ đô la Mỹ cho Lazada Group và nâng tổng đầu tư lên tới là 4 tỷ đô la Mỹ. Còn Sea cũng rót thêm vốn vào Shopee ở Đông Nam Á. Con số này trong năm 2018 là hơn 800 triệu đô la Mỹ. Và nếu như hai doanh nghiệp Sendor và Tiki sát nhập lại với nhau, có thể là hy vọng mới cho nền tảng thương mại điện tử trong nước. Tuy vậy thì quá trình sát nhập sẽ tương đối rắc rối và sẽ mất rất nhiều thời gian vì hai mô hình này là hoàn toàn khác biệt. Tiki thì hoạt động theo mô hình Marketplace, tức là mở sàn cho các cửa hàng, và chính Tiki cũng đứng ra kinh doanh. Công ty cũng đang tự quản lý hệ thống kho bãi và giao nhận. Trong khi đó thì Sendor là nền tảng kết nối giữa người bán, người mua, đơn vị giao nhận và thanh toán. Và theo báo cáo về kinh tế số Đông Nam Á năm 2019 do Google và Temasek công bố, thì quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam hiện đạt 5 tỷ đô la Mỹ và tốc độ tăng trưởng lên tới là 81%. Cuộc chạy đua đốt tiền của Lazada, Shopee, Sendor và Tiki đã lỗ tới 5.000 tỷ chỉ trong vòng một năm và tổng lỗ lũy kế đã vượt 12.500 tỷ đồng. Nếu như năm 2016 thì mức lỗ của nhóm Big 4 ngành thương mại điện tử chỉ có khoảng 1.700 tỷ đồng, thì đến năm 2017 thì đã tăng lên gấp đôi 3.400 tỷ đồng, và năm 2018 tiếp tục tăng lên gấp rưỡi 5.100 tỷ đồng. Sau một thời gian đầu tư quyết liệt, thị trường thương mại điện tử Việt Nam đã dần dần định hình một số tay chơi lớn như là Shopee, Lazada, Tiki và Sendor. Việc trang thương mại điện tử AD Rồi thuộc Vingroup tạm dừng kinh doanh để thực hiện việc tái cấu trúc và sát nhập với VinID tiếp tục cho thấy mức độ khốc liệt của thị trường này như thế nào. Ngành thương mại điện tử vẫn được ví von như là cuộc đua nướng tiền của các đại gia khi mà biên lợi nhuận vô cùng thấp, trong khi các chi phí liên quan đến bán hàng, logistics, vận chuyển, khuyến mại, thu hút người tiêu dùng đều rất lớn và ngày càng lớn hơn. Vấn đề mấu chốt của các trang thương mại điện tử còn trụ lại gần như chỉ xoay quanh vấn đề tiềm lực tài chính, khi mà các doanh nghiệp này đều đang lỗ rất lớn và sẽ tiếp tục lỗ thêm rất nhiều nữa để duy trì vị trí của mình, bằng không sẽ phải chấp nhận tay trắng khi rời cuộc chơi. Và với việc chịu lỗ trên mỗi đơn hàng thì hiện tại khi quy mô giao dịch ngày càng tăng lên thì mức lỗ cùng ngày càng tăng thêm rất nhiều. Và nếu như năm 2015 đến 2016 thì mức lỗ xấp xỉ 1.000 tỷ đồng một năm của Lazada đã gây rất kinh ngạc trong ngành, thì giờ đây Lazada và cả đối thủ rất nặng ký là Shopee đều đã đẩy mặt bằng lỗ tăng lên rất nhiều lần, là 2.000 tỷ đồng một năm. Gia nhập thị trường thương mại điện tử Việt Nam chưa đầy 3 năm, Shopee đang chi rất mạnh để thu hẹp khoảng cách với Lazada. Và chính thức ra mắt vào tháng 8 năm 2016 thì Shopee lỗ 164 tỷ đồng ngay trong năm 2016. Và đến năm 2017 thì Shopee đã lỗ hơn 600 tỷ đồng. Và đến năm 2018 mức lỗ tăng lên gấp 3, 1.900 tỷ đồng. Mặc dù lỗ lũy kế đã gần 2.700 tỷ đồng trong 3 năm qua, nhưng điểm đáng chú ý là Shopee chưa hề phát sinh doanh thu. Và đến tận đầu quý 2 năm 2019
thì trang thương mại điện tử này mới bắt đầu tính đến việc thu phí của người bán hàng trên nền tảng của mình. Và trong khi doanh thu của Shopee bằng không do không trực tiếp bán hàng, thì cả Lazada và Tiki thông qua Tiki Trading đều trực tiếp kinh doanh, và có đó thì cũng ghi nhận doanh thu đáng kể. Năm tài chính kết thúc vào ngày 31 tháng 3 năm 2018 thì doanh thu của Lazada tăng vọt từ 1.100 tỷ lên 2.800 tỷ đồng. Tuy vậy thì mức lỗ cũng tăng lên gần gấp đôi, từ 1.200 tỷ đồng lên 2.150 tỷ đồng, chủ yếu là do tăng chi phí tài chính cũng như là chi phí bán hàng. Và với việc luôn chấp nhận mức lỗ vượt trội so với ngành, tính đến 31 tháng 3 năm 2018 thì lỗ lũy kế của Lazada đã lên tới là 5.300 tỷ đồng. Giả sử vẫn duy trì mức lỗ khoảng 500 tỷ đồng một quý thì đến cuối năm 2018 thì tổng lỗ lũy kế của Lazada và Shopee đã lên tới hơn là 10.000 tỷ đồng. Mặc dù đang lỗ rất lớn, nhưng vốn điều lệ của Lazada từ nhiều năm nay vẫn chỉ giữ nguyên ở mức 15 tỷ đồng. Toàn bộ nguồn vốn hoạt động đều được công ty mẹ, trước đây là Rocket Internet và giờ đây là Alibaba Group hỗ trợ. Và với nguồn tài chính eo hẹp hơn so với hai trang thương mại điện tử nước ngoài kể trên, thì mức lỗ của Tiki và Sendor có phần khiêm tốn hơn rất nhiều, khi chỉ lỗ lần lượt là 760 tỷ và 700 tỷ đồng trong năm 2018. Dẫu vậy thì mức lỗ của hai đều đã tăng lên gấp đôi so với năm 2017. Và nếu như Lazada hay Shopee đều có công ty mẹ là các tập đoàn công nghệ có nguồn lực tài chính rất dồi dào, luôn sẵn sàng bơm vốn, thì Tiki và Sendor lại đang có khá nhiều cổ đông trong và ngoài nước. Và với nguồn tài chính không dư dả thì Tiki luôn phải thực hiện thêm các vòng gọi vốn mới để bổ sung vốn. Và năm 2018 thì Tiki huy động được thêm 920 tỷ đồng nhưng cũng đã tiêu gần hết do mức lỗ rất lớn trong năm. Và để tiếp tục chạy đua trong năm 2019 thì việc công ty này phải gọi thêm vốn đã là yêu cầu bắt buộc. Và sau khi huy động được vốn thì Sendor và Tiki vẫn sáng cửa để trở thành những kỳ lân tiếp theo. Tháng 6 năm 2019 thì Tiki đã huy động được thêm một lượng vốn rất đáng kể từ các nhà đầu tư mới và cả nhà đầu tư hiện hữu, nhưng con số cụ thể thì không được công bố. Và hai cổ đông chính của Tiki vẫn đang là VNG và JD.com. Đến cuối tháng 11 năm 2019 thì Sendor cũng đã công bố huy động được thêm 61 triệu đô la Mỹ trong vòng gọi vốn Series C. Và sau vòng gọi vốn này thì nhà đầu tư nước ngoài đã nắm giữ được 61,1% vốn điều lệ của Sendor. FPT hiện vẫn đang là cổ đông rất lớn bên cạnh các cổ đông nước ngoài gồm có SPI, Benex, Econtech Asia hay là Daiwa. Và theo như CEO Sendor Trần Hải Linh thì công ty này có kế hoạch sử dụng vốn huy động được mở rộng trên nền tảng tích hợp cho cả người bán và khách hàng, đầu tư vào trí tuệ nhân tạo và học máy tức là Magic Learning để nâng cao trải nghiệm của khách hàng. Mặc dù lỗ rất lớn nhưng giá trị của Sendor hay Tiki đều tăng lên đáng kể qua mỗi vòng gọi vốn. Và với việc huy động thêm được 61 triệu đô la Mỹ cho 14,6% cổ phần thì định giá của Sendor đã lên tới là 400 triệu đô la Mỹ. Cả hai trang thương mại điện tử này đều được đánh giá là có tiềm năng rất lớn để trở thành kỳ lân công nghệ tiếp theo của Việt Nam sau VNG. Tất nhiên để điều này trở thành hiện thực thì điều kiện cần vẫn là phải huy động được thêm vốn để có thể tiếp tục gia tăng vị thế trong bối cảnh cạnh tranh đang rất khốc liệt như hiện nay.